Hello everyone, welcome back. So today we are going to learn about animals. Animals. Hôm nay chúng mình sẽ học về các loài động vật này và cách hỏi liên quan tới chủ đề này như thế nào. Okay, so are you ready? Let's start. So repeat after me. Nhớ nói to cùng với cô nhá. Lắng nghe và nói to cùng với cô nào. Okay, so let's start. Now, birds. Birds. Many birds. Birds. Very good. Now the next picture here. Paris. Paris. Again, Paris. Paris. Some Paris. Chúng mình chú ý cho cô nhé. Trong phần này mình sẽ có many. Vậy nhìn cho cô lại bức tranh này. Many có nghĩa là rất nhiều. Và some có nghĩa là chỉ có một vài con thôi. Now, okay, so some Paris. Some Paris. Paris. Yeah, well done. High five. Yeah. Now this one, goldfish. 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 Some goldfish. Goldfish. Chúng mình chú ý cho cô nhé. Với danh từ goldfish là một danh từ khá đặc biệt này. Số nhiều từ 2 trở lên nhưng chúng mình không cần phải thêm s hay là thêm es vào cuối nhé. Goldfish. Một con cá vàng vẫn là goldfish và nhiều con cá vàng vẫn là goldfish. Now again, goldfish. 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 Now this one, dogs. Again, dogs. Dogs. Many dogs. Many dogs. Now this one, cats. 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 Many cats. Many cats. Many cats. Rabbits. Again, rabbits. Chúng mình thêm s vào cuối cho cô nhé. Bởi vì các bức tranh này đều là dạng số nhiều. Từ 2 trở lên trong tiếng Anh là số nhiều rồi. Thế nên mình sẽ phải biến nó thành danh từ số nhiều. Rabbits. Rabbits. Again, rabbits. So, some rabbits. Some rabbits. Rabbits. Nào, vậy thì câu hỏi đầu tiên chúng ta học trong bài này đó chính là dạng câu hỏi bạn có con gì đó hay không? Vậy thì chúng mình hãy điền cho cô những con vật mà mình cũng muốn hỏi vào đây nhé. Ví dụ nào, do you have any birds? Do you have any birds? Bạn có con chim nào không? Do you have any birds? Yes, I do. Or no, I don't. Yes, I do. No, I don't. Very good. Do you have any? Đấy chính là cấu trúc của mình. Và sau đó mình thêm cho cô danh từ vào phía sau nhé. Và chú ý là sẽ phải danh từ số nhiều, thêm s. Nhưng từ goldfish là một danh từ đặc biệt và mình sẽ không cần phải thêm s phía sau nhé. Now, do you have any goldfish? Do you have any birds? Now look at picture number 1. Do you have any birds? Yes, I do. Or no, I don't. Chúng mình có thể trả lời tùy theo bản thân mình nhé. Hoặc nhìn vào bức tranh của cô nào. Do you have any birds? Yes, I do. Do you have any parrots? Do you have any parrots? Chú ý lên giọng cho cô nào. Do you have any parrots? Bạn có con vẹt nào không? No, I don't. No, I don't. Now, do you have any goldfish? Bạn có con cá vàng nào không? Do you have any goldfish? Now, do you have any goldfish? Lên giọng nào. Bạn có con cá vàng nào không? Đó, trong tiếng Việt mình cũng lên giọng, đúng không nào? Vậy thì tiếng Anh cũng tương tự như vậy. Chúng mình hãy lên giọng với câu hỏi nghi vấn nhé. Do you have any goldfish? Goldfish? Yes, I do. Yes, I do. Well done. Now, and here, do you have any dogs? Chắc là bạn nào cũng sẽ có chó đúng không nào? Do you have any dogs? Bạn có con cún nào không? Yes, I do. Now, again, do you have any dogs? Yes, I do. Very good. So, remember to repeat after me. Nhớ nhắc lại cùng với cô để mình thuộc bài nhanh hơn nhé. Now, do you have any cats? Cats? Do you have any cats? No, I don't. No, I don't. Yes, I do. No, I don't. Now, do you have any parrots? Oh no, rabbits. Do you have any rabbits?
Do you have any rabbits? No, I don't. No, I don't. Now, rabbit. Thông thường chúng ta sẽ phát âm là rabbit, rabbit. Nhưng vì đây là một câu hỏi nghi vấn, thế nên mình sẽ lên giọng cho cô nào. Do you have any rabbits? Bạn có con thỏ nào không? Do you have any rabbits? Rabbits? No, I don't. Now, the second question. Dạng câu hỏi thứ hai mà chúng ta học ngày hôm nay, đó là câu hỏi về dạng số lượng. Chúng mình nhớ lại cho cô nào, câu hỏi số lượng mình đã học chưa nhỉ? Hình như là học rồi đúng chưa nào? Vậy thì mình sẽ có là how many, bao nhiêu, với danh từ đếm được số nhiều. Đếm được số nhiều, số lượng bao nhiêu. How many, và chú ý là đi với danh từ số nhiều nhé. How many đi với danh từ số nhiều. Và danh từ số nhiều thì sẽ thường có s hoặc là es đằng sau. Now, how many birds? How many birds do you have? How many birds do you have? I have. Và bài này chúng mình sẽ nhấn mạnh là many, rất nhiều, hoặc là some là với một vài con. Now, picture number one. How many birds do you have? How many birds do you have? Chúng mình sẽ nhấn mạnh cho cô vào từ birds. Đấy là danh từ chính của câu nào. How many birds? How many birds do you have? I have many. I have many. Rất là nhiều này. I have many. Now, how many parrots do you have? How many parrots? How many parrots do you have? I have some parrots. Và chúng mình chú ý cho cô với ví dụ đầu tiên, cô đã mở ngoặc danh từ ở trong câu trả lời. Có nghĩa là gì nhỉ? Mình có thể nói là I have many hoặc là I have many birds, đều chính xác nhé. Các bạn có thể nói tắt là I have many hoặc là mình nói đầy đủ hơn I have many birds. Nào, hiểu ý cô chưa nào? Vậy là từ danh từ trong câu hỏi, danh từ trong câu trả lời chúng mình có thể lược bỏ đi nhé. How many birds do you have? Thì bắt buộc phải có thì mình mới biết đó là đang hỏi số lượng bao nhiêu của cái gì. Tuy nhiên thì trong câu trả lời chúng mình có thể lược bớt đi I have many hoặc là I have many birds. Nào, tương tự như vậy với các câu tiếp theo chúng mình cũng có thể lược bỏ danh từ nhé. Nào, how many parrots do you have? How many parrots do you have? I have some parrots. Now this one, how many goldfish do you have? Goldfish, chúng mình không cần có s nhé. How many goldfish do you have? I have some goldfish. Yeah, I have some goldfish. Goldfish. Now, how many dogs do you have? How many dogs do you have? I have many dogs. I have many dogs. And how many cats do you have? I have many cats. I have many cats. Now, rabbits. How many rabbits do you have? I have some rabbits. I have some rabbits. Ngoài video luyện cùng với cô thì các bạn chú ý là luyện tập cùng với video mà cô giáo sửa phát âm cho mình trên lớp nhé. Ok, luyện về video đó nhiều hơn để chúng mình tập trung vào những từ mà mình hay sai. Nào, ok, so time to say goodbye. See you next time. Chú ý quay video đều đặn gửi lên nhóm cùng với cô nhé. Goodbye.